Vida Andi Kadame Sada Tadi Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Dhamma Vijaya Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Viriya Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Vidi Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Pasadi Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Samadhi Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Ubekha Sambojingo Ko Bande Bhagavata Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudadi Ime Ko Bande Sada Bojinga Bhagavata Samadekada Bhavida Bahuligada Abhinyaya Samodaya Nibbanaya Samudandidi Daga Chonda Bojinga Daga Chonda Bojinga Di Ida Maho Chaya Sama Chondo Samanonyo Satha Hosi Bodhi Cha Bhagavad Dhamma Avada Tata Bino Cha Bhagavado So Avado Hosi Di Tatiya Kilana Soda Netidam Guhayan Viharadi Avadigo Dokido Banlakilano Athako Bhagava Sayana Samayam Padisalana Votido Yenaya Samama Gasabo Denuba Singami Uba Singame Doa Binyade Asane Nisidi Nisajako Bhagavaya Samandama Gasaban Ida Dawaja Gechi de Kasaba Kamaniya Gechi Yabaniya Gechi Dokha Vedana Badaigamandi No Abaigamandi Badaigamo Sanam Banyayadi No Abaigamodi Name Bande Kamaniya Na Yabaniya Balame Dokha Vedana Baigamandi No Badaigamandi Abhaigamo Sanam Banyayadi No Badaigamodi Sadime Kasaba Bojinga Maya Samadekada Bhavida Bahuligada Abhinyaya Sambodaya Nibbanaya Samudandi Kadame Sada Sadi Sambojingo Ko Kasaba Maya Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Sambodaya Nibbanaya Samudadi Dhamma Vijaya Sambojingo Ko Kasaba Maya Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Sambodaya Nibbanaya Samudadi Viriya Sambojingo Ko Kasaba Maya Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Sambodaya Nibbanaya Samudadi Piti Sambojingo Ko Kasaba Maya Samadekado Bhavido Bahuligado Abhinyaya Sambodaya Nibbanaya Samudadi Pasadi Sambojingo Ko Kasaba
Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Vinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Samadhi Sambojingo Ko Kasaba, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Vinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Ubeka Sambojingo Ko Kasaba, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Imeko Kasaba Sada Bojinga, Maya Samadekada, Pavida Bahuligada, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati. Dega Bhagava Bojinga, Dega Sugada Bojingadi, Ida Moja Bhagava, Adamano Ayasamama Gasabo, Bhagavado Basidam Binandi, Votahi Chaya Samama Gasabo, Dhamma Avada, Tata Bahino Chaya Samado Mahagasabasa, So Abado Ho Siddhi. Patama Gilana Saudan Netidam Egan Samayam Bhagava Raja Gahe Viharadi Veluane Galandaga Niwabe Dena Kobana Samayena Ayasama Ma Maugalano Geja Gude Babade Viharadi Avadigo Dokido Banla Gilano Atago Bhagava Sayana Samayam Padisalana Votido Yinaya Samama Maugalano Denuba Singami Uba Singame Dwa Binyade Asane Nisidi Nisaja Ko Bhagavaya Samanda Ma Maugalana Ida Dawaja Kechi de Maugalana Kamaniya Kechi Yabaniya Kechi Dokha Vedana Badegamandi No Abegamandi Padegamo Sanam Banyayadi, no Begamodi, Name Bane Kamaniya, Na Yabaniya, Panlame Dokha Vedana Begamandi, no Badegamandi, Abegamo Sanam Banyayadi, no Badegamodi, Sadime Maugalana, Bojinga, Maya Sama Dekada, Pavida Bahuligada, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Kadame Sada, Sati Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Dhammavichaya Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Viriya Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Vidi Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Asati Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Samadhi Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Ubeka Sambojingo Ko Maugalana, Maya Samadekado, Pavido Bahuligado, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Imeko Maugalana Sada Bojinga, Maya Samadekada, Pavida Bahuligada, Abhinyaya Sambodhaya, Nibbānaya Samudati, Dega Bhagava Bojinga, Dega Sugada Bojingadi, Ida Moja Bhagava, Adamano Ayasama.
Xin quý vị dành ít phút lắng nghe một số lưu ý để buổi pháp thoại được diễn ra với nhiều lợi lạc cho tất cả chúng ta. 1. Chọn nơi thích hợp để nghe Pháp, có kết nối Internet ổn định và tránh xa tiếng ồn. 2. Nên tạm gác các công việc thường nhật để đảm bảo sự tập trung, lợi lạc khi nghe Pháp. 3. Mặc trang phục phù hợp, tránh áo quần hở hang để tỏ sự tôn kính với vị thầy. 4. Đặt thiết bị nghe Pháp ở vị trí cao ngang ngực trở lên, không để máy nằm dưới đất hoặc ngang phần thân dưới. 5. Không dùng thức ăn trong khi nghe Pháp. 6. Micro và video của quý vị sẽ được ban tổ chức đặt ở chế độ tắt để đảm bảo im lặng và chất lượng đường truyền. Micro và video sẽ được ban tổ chức mở khi cần thiết. 7. Không bày tỏ những quan điểm tôn giáo tiêu cực qua tin nhắn hoặc khi đang trao đổi với vị thầy. Trong trường hợp cần thiết, ban tổ chức có thể mời quý vị ra khỏi buổi pháp thoại. 8. Buổi pháp thoại theo trình tự thông thường sẽ gồm đảnh lễ vị thầy, xin thọ trì 5 giới, 8 giới, nghe pháp thoại và sau cùng là phần hỏi đáp. 9. Tham gia đặt câu hỏi với ngài giảng sư theo phong mẫu trong đường dẫn link mà ban tổ chức đã gửi trong các thông báo trên Facebook, Zalo và trong chat box của phòng Zoom này. 10. Đặt câu hỏi liên quan đến chủ đề buổi pháp thoại và trình bày ngắn gọn, đi vào trọng tâm vấn đề cần hỏi. Kính chúc quý vị có một thời pháp thoại. Tất cả chúng ta xin hãy chờ một lát để Ngài sẽ vào trong Zoom. Hình như là Ngài vừa bị thoát ra ngoài. Xin chúng ta vui lòng chờ trong giây lát để chờ Ngài Sayadaw kết nối lại với trong Zoom.
Tất cả hội chúng chờ trong giây lát để ngài Sayadaw kết nối lại với Zoom. Ngài vừa bị thoát ra khỏi Zoom. Lý do là do mạng mình điện hơi yếu một chút nên chúng ta xin hoan hỉ chờ một lát. Ngài Sayadaw đã vào rồi. Đức Anh spotlight ngài, cấp co-host cho ngài. Okay. Yeah, Panami Bante. Can Bante hear me, Bante? I can hear. Yes, Bante. Sadhu. Kami. Hello Sayadaw. Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya. Good evening Sayadaw. Good evening everyone. Before the Dhamma talk, may Sayadaw kindly give us the 3 refuges, 5 and 8 sila. Chúng con xin kính đảnh lễ Ngài Sayadaw. Chúng con xin kính chào đại chúng. Trước thời pháp thoại, chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi truyền tam quy, ngũ giới và bát quan trai giới cho chúng con. Okay, repeat after me. Tất cả chúng ta đọc theo ngài Sayadaw. Aham bande Ahang bante saranena saha tisaranena saha pancha silam pancha silang atanga samana gadam achanga samana ubosatha silam uposatha silang yamayachami dhammang yachami Naugahankadawa anuttaro Nilandeta silang detha Me Bande me bante Me Dudiyambi dutiyambi Aham Bande ahang bante Saranena Saha tisaranena saha Pancha Silam pancha silang Athenga Samana Gadam athanga samanagatam Ubosatha Silam uposatha silang Dhamayachami dhammang yachami Naugahankadawa anugahang katva Nilandeta silang detha Me Bande me bante Dadiyambi tatiyambi Aham Bande ahang bante Saranena Saha tisaranena saha Pancha Silam pancha silang Athenga Samana Gadam athanga samanagatam Ubosatha Silam uposatha silang Dhamayachami dhammang yachami Naugahankadawa anugahang katva Nilandeta silang detha Me Bande me bante Dhammawadami Dhammadeta ama bante Ama Bante. Namo Dassa
Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami. Sangham Saranam Gacchami. Buddhaṃ saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami. Dudiyambi Buddham Saranam Gacchami. Dudiyambi Dhammam Saranam Gacchami. Dudiyambi Sangham Saranam Gacchami. Dutiyambi Buddhaṃ saranang gacchami, Dutiyambi Dhammang saranang gacchami, Dutiyambi Sanghang saranang gacchami. Tadiyambi Buddham Saranam Gacchami. Tadiyambi Dhammam Saranam Gacchami. Tadiyambi Sangham Saranam Gacchami. Tadiyambi Buddhaṃ saranang gacchami, Tadiyambi Dhammang saranang gacchami, Tadiyambi Sanghang saranang gacchami. Visarana Gamanam Bari Bonam. Amapante. Anadi Bada Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Anadipata Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Adena Dana Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Adena Dana Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Kamesu Maichācara Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Kame sumecchācara Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Abrahmacharya Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Abrahmacharya Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Musawada Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Musawada Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Suramiraya Maja Bhamada Chana Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Surameraya Macchapama Dathana Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Vikala Bhojana Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Vikala Bhojana Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Nacha Nacha Ida Ida Vadida Vadita Visuka Visuka Dasana Dasana Malaganda Malaganda Vilebana Vilebana Dharana Dharana Mandana Mandana Vipassanā Chana Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Vipassanā Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Ojjasayana Mahasayana Viramani Saikabhajan Samadhiyami. Ujjasayana Mahasayana Vedamani Sikkhapadang Samadhiyami. Idam me Bonyam Idang me Bonyam Asavakaya Vaham Asawakayang Vahang Hodu Hodu Idam me Silam Idang me Silang Nibbanasa Nippanasa
Pachayo, Pachayo, Hodu, Hodu, Saranena, Saha, Panja Silam, Atenga, Samanagadam, Bosra Silam, Dhamman Sarugangadawa, Abamadena, Samba Deta. Amapante. Sadhu, sadhu, sadhu. Dear Sayadaw, we would like to invite Sayadaw to start the Dhamma talk, and we would like to invite Bhante Pawaradamika to start the translation. Today's topic is Buddhānussati, Anuttaro purisadammasāratthi. Chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi bắt đầu bài pháp thoại, và chúng con cũng xin kính thỉnh Bhante Pháp Thắng từ bi phiên dịch sang tiếng Việt cho chúng con. Và hôm nay chúng ta sẽ được học về Hồng Ân Đức Phật, có hiệu là Thượng Vô Thượng Sĩ Điều Ngự Trượng Phu. Sadhu, sadhu, sadhu. Vanami Pande. Okay. Yes, Pande. Giving in Dhamma talk, as usual, we will pay respect Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Và trước thời pháp thoại thì như thường lệ chúng ta sẽ đảnh lễ tới Đức Thế Tôn bằng cách tụng Namo Tassa 3 lần. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Okay. In the previous talk, we have taught Anuttaro is one quality, purisadammasāratthi is one quality. So this quality divided into 2. So this time we will combine Anuttaro, purisadammasāratthi, just one quality instead of 2. If so, according to previous talk, there are 10 qualities of the Buddha. According to teaching, now we will teach combining Anuttaro and purisadammasāratthi together. There are 9 qualities of the Buddha. Và như thời pháp trước thì Ngài Sayadaw có dạy chúng ta là hồng ân đức thứ 9 này chia làm 2, đó là Anuttaro vô thượng sĩ và purisadammasāratthi là điều ngự trượng phu. Thì cái hồng ân thứ 9 này chia làm 2, nên là bài pháp trước, thời pháp trước thì chúng ta có tất cả là 10 ân đức Phật, 10 hồng ân của Đức Phật. Và bài pháp hôm nay thì Ngài Sayadaw sẽ giảng cho chúng ta là ân đức thứ 2 ân đức này gộp lại là một Anuttaro purisadammasāratthi, nghĩa là 2 hồng ân này là gộp lại một thì chúng ta sẽ có 9 hồng ân Đức Phật. Anuttaro, we will explain about the Anuttaro first. Anuttaro is na-uttaro. Na-uttaro. If you join these 2, so become Anuttaro. Na become ana, like na-ariya, anariya. Na-uttaro, Anuttaro. Và Anuttaro đây là một từ mà từ ghép của na và uttaro. Thì 2 từ này na và uttaro thì ghép lại là thành từ na Anuttaro, thì giống như là Ariya và Anariya, thì nó giống tương tự như vậy. So Uttaro means someone higher than you.
So generally we may translate as superior or the most superior person. Now it's no. So that means the one who has no superior more than him. So we may translate fearless. Fearless. Và Uttaro nghĩa là cao thượng, tối thắng là cao thượng, cao hơn. Và na Uttaro, na là không, nghĩa là không có ai cao hơn. Thì na Anuttaro, Uttaro thì Anuttaro có nghĩa rằng là gì? Có nghĩa rằng bậc vô thượng sĩ hay là không có ai cao hơn ngài được, không ai có thể so sánh được, không ai để so sánh bằng được, thì đó gọi là Anuttaro. So no one, there is no one more superior than Buddha. So this Buddha and previous Buddha may be the same, but not more superior than Buddha. So because of this, compared to others, the Buddha is Anuttaro, fearless one. Thì cũng có những người có những phẩm chất cao thượng, có những người có những phẩm chất tốt, nhưng mà so sánh với Đức Phật thì không ai mà có thể so sánh được bằng, như là không ai có thể sánh ngang bằng được với ngài, không ai có thể cao thượng hơn, tối thắng hơn Đức Phật được, nên chính vì thế gọi là Anuttaro hay là bậc vô thượng sĩ. So after that, Sayadaw is who admonish, who can admonish. Purisadamma. So adjective is behind. Should be Dhamma Purisa. So who admonish? The one who should be tamed. Nghĩa rằng Sayadaw ở đây nghĩa là gì? Đó là sự giáo huấn, sự giáo giới hay là sự điều ngự. Còn purisadammasāratthi đây là cái tính từ, nhưng mà tính từ lại là phía sau. Nhưng mà đây thì ẩn là người mà có thể giáo huấn, có thể rèn luyện hay có thể điều ngự những chúng sanh mà có khả năng điều ngự được. So the Buddha is the one who admonishes ones who should be tamed. The Buddha is the fearless one who can admonish the one should be tamed. Nên là vì vậy Đức Phật ngài là bậc vô thượng sĩ, là bậc vô thượng sĩ, người có thể giáo hóa được chúng sanh, những chúng sanh mà có khả năng giáo hóa được, thì ngài là vô thượng sĩ trong giáo hóa chúng sanh. So there are some people in the world who can tame elephants, horses. So after taming those beings, they can drive one directions in specific time. But the Buddha is taming in different ways. So by having one sitting, can go to 8 directions, 8 directions without sticking. So 8 directions means so meditating in time,
So meditator may face one direction, may sit by facing one direction. After that, can absorb 8 kinds of absorption. So going into 8 kinds of absorption, it means going to 8 directions. So it is attained by the Buddha. Thì ở trên thế giới cũng có những người họ điều ngự hay họ huấn luyện voi, có những người họ huấn luyện ngựa và có những cái người huấn luyện những con vật như vậy. Và sau khi mà huấn luyện xong rồi thì có những con vật này có thể dùng để cho dẫn dắt người ta, để kéo người ta đi theo một cái hướng. Thì cái hướng mà người ta muốn trong cái thời điểm nhất định, và cái hướng nhất định, một hướng mà người ta mong muốn, những con vật, con voi, con ngựa kéo người ta đi. Và Đức Phật thì Ngài giáo hóa chúng sanh, Ngài giáo huấn chúng sanh theo nhiều cách khác nhau. Và sau khi giáo huấn được chúng sanh rồi thì chúng sanh đó, người đó không chỉ những là đi được một hướng, về một hướng, mà có thể là đi về 8 hướng khác nhau. Vậy 8 hướng ở đây là gì? Đó là khi mà thiền sinh ngồi thiền thì mặt của thiền sinh hành giả quay về một hướng thôi, nhưng mà hành giả đó, người đó có thể chứng được lên tới bát định, 8 thiền chứng hay là bát định. Thì khi mà chứng được bát định như vậy hay là 8 thiền chứng như vậy thì gọi là 8 hướng. Có nghĩa rằng Đức Phật giáo huấn chúng sanh là sau khi giáo huấn thì chúng sanh có thể đi được sang 8 hướng chứ không phải là một hướng nữa. So if you are trained by the Buddha, by one sitting, you can go 8 directions, which is called absorption. You can go into the first jhana, you can go into the second jhana with one sitting. So it means the Buddha is the one who is careless, who can admonish ones who should be tamed. Như vậy, khi mà chúng ta được giáo huấn, được giáo giới bởi Đức Phật thì chúng ta có thể ngồi thiền trong một thời thiền, có thể chứng được vào an chỉ định, vào sơ thiền, vào nhị thiền, vào tam thiền và lên tới bát thiền. Thì như vậy Đức Phật là người giáo hóa chúng sanh và là người mà không có ai so sánh được, và Ngài không có ai sánh bằng được, như là bậc vô thượng sĩ trong cái việc mà giáo hóa chúng sanh. So you can practice on this quality, Anuttaro purisadammasāratthi, with this meaning. So if we go to original sentence, iti so bhagava Anuttaro purisadammasāratthi. Iti because of the one who can tame ones who should be tamed, so bhagava, that Buddha is Anuttaro purisadammasāratthi. Anuttaro purisadammasāratthi, named Anuttaro purisadammasāratthi. You can reflect in this way. Also, you should be the one who should be tamed by the Buddha. Và như vậy là cả đức này chúng ta có thể đọc gộp lại, đó là Anuttaro purisadammasāratthi, hay là có nghĩa rằng bậc vô thượng sĩ, điều ngự trượng phu, và số Bhagava là Đức Thế Tôn ấy, và ETP nghĩa của ETP là gì? Đó là bởi Ngài là bậc giáo huấn chúng sanh, có thể cải tà quy chính, cải ác làm thiện, từ hạng phàm nhân lên bậc thánh nhân. Và Anuttaro purisadammasāratthi có nghĩa là gì? Do Đức Thế Tôn có ân đức là ân đức vô thượng sĩ và giáo hóa chúng sinh, và chúng ta phải cố gắng để trở thành purisadammasāratthi, là người mà có thể giáo hóa được, có thể giáo huấn được bởi Đức Phật, bởi giáo pháp của Ngài. Thì chúng ta phải cố gắng để là trở thành người mà có thể được giáo hóa. Okay, now we will move next quality, Sattha Deva Manusana.
So there are two definitions. So number one, we will explain it first. Saddha is a teacher who can admonish, or teacher or who can admonish. Vipassanā of Deva are human, deity are human. So Deva is a deity, Manusa is a human, Nan is off. So teacher of Deva are human. So how about other beings? So this is a kind of karma way, Okata Pracheda. Okata Pracheda means marking by higher person. So no need to say about the animals. So should be teacher of those. So another grammar way we say is Pa-Auk Tawya Sayadawgyi, marking according to person who can get liberation. So only human and Deva. Deva mean Deva included Brahma. So only Deva human can get attainment. So they are called the Pa-Auk, the person who can get attainment. So based on that mentioned this equality, it no mean that animal not included. Okay. Và Sattha Dewa Manussanang thì ân đức này là ân đức mà chúng ta có thể hai định nghĩa khác nhau, và ý nghĩa đầu tiên thì Sayadaw sẽ giảng đó là Sattha, đó là người mà là có thể giáo huấn, và Dewa là chư thiên, và Manussanang là người. Và tại sao là bậc thầy, nghĩa là Sattha là bậc thầy trong cái việc gì? Trong việc giáo huấn của chúng sanh. Và Dewa, tại sao mà ở đây chỉ có là giáo huấn là thầy của chư thiên và nhân loại? Như vậy thì đối với các loài súc sanh thì sao? Thì thực ra đây là chúng ta phải chấp nhận về cái ngữ pháp Pali, đó là đánh dấu. Cái đầu tiên có hai cách, đó là cách đánh dấu đối với những cái chúng sanh cao hơn. Thì khi ở đây nói về Dewa và Manussanang, nghĩa là người và chư thiên, thì ở đây cũng bao gồm tất cả những cái loài súc sinh. Đức Phật có thể giáo hóa được kể cả những cái loài súc sanh. Và nữa, cách đánh dấu thứ hai nữa cũng theo ngữ pháp Pali, đó là đánh dấu với những ý về nói những chúng sanh có thể được giải thoát. Thì Dewa ở đây cũng bao gồm Brahma là Phạm Thiên, chư thiên ở đây thì cũng bao gồm cả Phạm Thiên nhưng cũng là những chúng sanh mà Đức Phật có thể dạy được và họ có thể giác ngộ được. Thì đó chính là Sattha Dewa Manussanang, hay là bậc thầy của chư thiên và nhân loại. Thì ở đây cũng bao gồm cả những cái loài thấp hơn và những cả những cái Phạm Thiên nữa, những cái bậc Phạm Thiên cao hơn nữa. Thì đó là ý nghĩa đầu tiên. Not only human and Deva, the Buddha admonished, but also animals. So, but in the animal life, cannot get attainment. In the second or third life, because of having Upanishad causes, very dependent causes, by listening to Buddha's teaching, they can get attainment. Like one Deva named Manduka Deva Buddha, Frog Deva, you may know that. So listening in Dhamma in the frog life, we born as a Deva. So after that came to the Buddha, listened, got attainment. Và như vậy là Đức Phật không những giáo huấn được cả chư thiên và người và nhân loại nữa, mà Đức Phật cũng có giáo huấn được tất cả những giáo hóa được các loài súc sanh.
Ví dụ như là câu chuyện mà cái con vị chư thiên ếch đó, thì vị đó trong cái kiếp mà làm súc sanh, làm con ếch đó, thì khi được nghe pháp từ Đức Phật, nghe tiếng kinh tụng, thì vị đó mà chết lúc đó và sanh lên làm chư thiên, và vị đó đã là chư thiên và xuống nghe pháp, và cái kiếp làm chư thiên đó xuống nghe pháp thì nghe được Đức Phật dạy, được giáo pháp của Đức Phật thực hành, và vị đó đã chứng được và đã có sự chứng ngộ. Và nữa đó là đối với các loài súc sanh, thì kiếp này á, khi mà nghe pháp thì sẽ không chứng được bất kỳ đạo quả nào, nhưng mà sau khi có thể là kiếp thứ 2, kiếp thứ 3 sau đó, khi nó quay lại và tái sinh một cảnh giới tốt, và khi họ quay lại họ học thì lúc đó họ có thể chứng ngộ được, giống như là câu chuyện về con chư thiên ếch đó. So Sattha is a teacher or who can admonish. How to admonish? To get a benefit in this life, in the future, and to get the benefits of liberation, Nibbana. In this way, the Buddha admonished. Bante, can Bante hear me? Yeah. Yes, Sattha ở đây, đó là Sattha nghĩa là vị thầy, nghĩa là vị thầy trong cái việc điều ngự hay là việc dạy dỗ, giáo hóa chúng sanh. Thì đó là Đức Phật là dạy dỗ, giáo hóa chúng sanh là cho gì? Cho cái sự lợi ích của đời này và đời sau, và không những là để đạt được lợi ích của ngay đời này và đời sau, mà Đức Phật cũng dạy cho để chúng sanh đạt được cái lợi ích của Niết Bàn, Nibbana nữa. So itipi so bhagava sattha deva manusana. Itipi, because of admonishing human deva, so bhagava, that the Buddha is sattha deva manusana, named sattha deva manusana. Và ETP có nghĩa là bởi vì Ngài là bậc thầy của chư thiên, của chư phạm thiên và nhân loại, và số Bhagava đó là Đức Thế Tôn ấy, và Sattha Deva Manusanang đó là Đức Thế Tôn có ân đức là thiên nhân sư, hay là ETP số Bhagava Sattha Deva Manusanang là Đức Thế Tôn ấy, Ngài là bậc thầy của chư thiên và nhân loại. So we will move next definition. Sattha is a trader, leader or trader. So it is the original meaning. But again, this is also metaphorically saying. So someone similar to leader or trader. So sometimes we call people according to similarity. So maybe in every language. So yeah, Sattha is someone similar to leader or trader. Sattha ở đây là nghĩa gốc của nó là gì? Đó là người thương nhân, thương gia, hay là người dẫn đầu, người lãnh đạo, người lãnh tụ, thì đó là ý nghĩa mà gốc của từ Sattha. Và trong chúng ta thấy đây là một cách nói ẩn dụ từ Sattha ở đây là người dẫn đầu, người đứng đầu, người lãnh đạo, hay là người thương gia. Và trong bất kỳ ngôn ngữ nào thì chúng ta cũng có những cách nói ẩn dụ, có nghĩa là lấy một cái ví dụ mà nó tương tự, nó giống với một cái gì khác để so sánh ẩn dụ. Và đấy, trong cái từ Sattha đấy thì cũng là một cách nói ẩn dụ là Đức Phật là người dẫn đầu, là người lãnh tụ, là người lãnh đạo. So Deva Manusana is
like before we said. So leader trader of human Dewa. Dewa Manusanang thì như là chúng ta đã học, đó là chư thiên và nhân loại, và Satta Dewa Manusanang đó là một người lãnh đạo, người dẫn đầu của tất cả chư thiên và nhân loại. Found to be similar to leader trader. In the past, when they are trading, so they have to cross Gandhara, difficult journey. There are some kinds of Gandharas mentioned in the teaching. So Sora Gandhara, difficult journey because of this. Vala Gandhara, difficult journey because of some kind of harmful beings like a tiger, or lions. Okay, later you do remember. Và như thấy tại sao mà lại nói là người lãnh đạo hay là người lãnh tụ hay là người thương buôn ở đây? Tại sao lại ví dụ như vậy? Tại vì thời ngày xưa khi mà người ta đi, những thương gia, những người đi buôn đó, họ đi về qua những cái hành trình Sandara, có nghĩa là những cái hành trình khó khăn, hay là phải vượt qua những hành trình khó khăn ở đây là gì? Ví dụ như là trên con đường đi buôn đó, họ phải vượt qua những cái khu rừng, hay vượt qua những cái nơi mà có những sự nguy hiểm của trộm cắp, của trộm cướp. Và những cái nơi của cái sự nguy hiểm đó là gì? Đó là những cái nơi mà sẽ gặp nhiều những cái những con thú như là con hổ, con sư tử, con báo, vân vân, là cái sự hiểm nguy đến từ những cái loài thú hoang. Gandhara, difficult journey because of no food. So Bande, sorry Bande, I can't hear Bande. Panami Bande. Xin chúng ta hãy chờ một lát để ngài Sayadaw kết nối lại với mạng internet. Tại vì mạng ở bên Miến Điện rồi. Ngài vào rồi. Đức ơi, Đức cấp co hot cho ngài. Yes. okay, you may Yes. finish. Okay. Bante. No, Bante, I can't hear just now. Bante, can Bante say again? The no food. I just from there. Oh, Yes. no food. Yes. Okay. So we are saying about the Gandhara, difficult journey. So Doveka Gandhara, the difficult journey with no food. Nirodhika Gandhara, the difficult journey with no water, because of no water. Amanosa Gandhara, difficult journey because of no human beings made starve. So these are types of Gandharas.
mentioned in the teaching. Và những cái loại Tandara nữa, đó là trong cái sự hiểm nguy trong cái cuộc hành trình khi mà người ta đi buôn, đó là cái hành trình mà không có đủ vật thực, không có đủ lương thực, thì đó là cái đầu tiên. Và cái hành trình nữa là trên hành trình không có nước, đó là cái hành trình, cái sự khó khăn thứ hai. Và cái sự khó khăn trên cái hành trình thứ ba nữa, đó là sẽ bị những cái hàng phi nhân quấy phá và làm hại. Thì đó là ba cái sự nguy hiểm, cái sự rủi ro khi mà đi trên cái cuộc hành trình có nói ở trong kinh điển. So the leader trader have to make has to make his people to cross, to save them, to overcome the difficulty journey. So it is his responsibility. Và người lãnh đạo, người trưởng đoàn của những cái người thương buôn này thì phải có cái nhiệm vụ và nghĩa vụ là lãnh đạo để giúp cho họ vượt qua được tất cả những cái sự hiểm nguy, tất cả những cái người mà đi cùng, những cái tùy tùng, những người mà đi theo cái người trưởng đoàn này, để vượt qua được những cái khó khăn của cái sự không có vật thực, không có thiếu vật thực, thiếu nước và cái sự nguy hiểm của phi nhân, vân vân. Thì đó là cái nghĩa vụ và cái trách nhiệm và cái bổn phận của người lãnh đạo hay là người trưởng đoàn. So in the same way, the Buddha saved his disciples by making to cross the Kandara of rebirth, the Kandara of aging, the Kandara of sickness and death. So those are difficult journey to be overcome. Và Đức Phật là Ngài đã cứu và là Ngài đã bảo vệ những đệ tử của Ngài. Ngài giúp cái đệ tử của Ngài vượt qua được hành trình khó khăn. Đó là hành trình gì? Đó là cái hành trình của cái sự tái sinh, của cái sự già, của sự chết, của sự tái sinh và cái hành trình đau khổ dài như vậy. Tất cả những hành trình này thì Đức Phật là người đã giúp, đã cứu và đã giúp cho các hàng đệ tử của Ngài vượt qua được những hành trình khó khăn đó. So because of making his disciples to cross difficult journey, so the Buddha is such a leader trader, Devamanosan, of human devas. Và Ngài đã giúp được các đệ tử, các hàng đệ tử của Ngài vượt qua được tất cả những cái hành trình khó khăn như vậy. Nên chính vì thế được gọi là bậc thầy của chư thiên và nhân loại, Sattha Deva Manusana. Okay, we will move the next one. Buddha. Buddha. Buddha is Noah. Who know? Và chúng ta đến với hồng ân đức tiếp theo, đó là Buddha. Buddha là người biết và hay là Phật biết tất cả. Buddha. Can also translate who has known, the one who has known. Known what? Sankara, formation, like elements. Vikara, changes. It is a five kinds of rupa, lakkhana, characteristics. Nibbana, Panyati, name. Panyati is a concept. The names of everything we have said. So altogether 5. These are called Nyaya Dhamma. The Dhamma should be known, which should be known. Hay là một định nghĩa khác
của Đức Phật, hay là người hiểu tất cả, người thấu suốt tất cả, người biết tất cả ở đây đó là gì? Đó là đủ 5 pháp, đó là Sankhara, là tất cả các pháp hành cấu tạo, hay là Vikara là sắc pháp và danh pháp, cái sự biến đổi, và nữa là Lakkhana là đặc tính, trạng thái sanh trụ diệt của các sắc pháp, của các danh pháp, và Panyati Dhamma là các pháp chế định, tất cả những cái ngôn ngữ để thuyết giảng chánh pháp, và Niết bàn hay là pháp diệt khổ thánh đế, như cái pháp được gọi là Niết bàn, thì tất cả 5 pháp này gọi là Neyya Dhamma, đó là Đức Phật biết thấu suốt tất cả Neyya Dhamma. So, according to this meaning, it did be because of having known Niyya Dhamma, the Dhamma which is should be known, so Bhagava, that the Buddha is Buddha, named Buddha, who have known Niyya Dhamma. Và chính vì thế gọi là ETP, và đó là Đức Phật là người mà người thấu suốt được tất cả những Neyya Dhamma, và chính vì thế gọi So Bhagava là Đức Phật, nên là Đức Phật ngài được gọi là So EBT, So Bhagava EBT, và Buddha nghĩa là ngài là Đức Phật, ngài là Phật. The next definition of Buddha is the one who knows and who make his disciples to know Four Noble Truths. About this, not Niyya Dhamma, Four Noble Truths. He knows by himself, also he makes his disciples to know Four Noble Truths. Và ý nghĩa thứ hai của Buddha đó là bậc giác ngộ, ngài đã thấu suốt được tứ thánh đế, và ngài đồng thời ngài cũng dạy dỗ, ngài cũng giáo huấn cho đệ tử của ngài thấu suốt được tứ thánh đế, thì bản thân ngài thấu suốt tứ thánh đế và dạy cho các hàng đệ tử thấu suốt được tứ thánh đế, thì đó gọi là Buddha. So, according to these definitions, it is similar to Sammasambuddha. So, but what is the difference? So, Sammasambuddha is just knowing by himself, more emphasizing penetrative knowledge, Parivedāñāna, of him, of the Buddha. But about this, in this quality, not just penetrating by himself, not just having penetrative knowledge, also having Desanāñāna, teaching knowledge. So this quality refer to two knowledges, penetrative knowledge and teaching knowledge. Previous one, Sammasambuddha, only penetrative knowledge. Và Buddha ở đây, hồng ân này thì là giống với hồng ân gọi là Sammasambuddha. Thì ở đây thì nhưng mà cái sự khác biệt ở đây là gì? Đó là Sammasambuddha thì ở đây đó là cái trí tuệ do tự mình giác ngộ, hay là Pativedāñāna. Còn trí tuệ về Buddha ở đây thì không những là có cả trí tuệ thành hay trí tuệ thấu suốt, mà là còn có trí tuệ nữa, đó là Desanāñāna, hay là trí tuệ giáo hóa chúng sanh, có nghĩa là bản thân ngài thấu suốt được tứ thánh đế, và ngài cũng có khả năng giáo hóa được chúng sanh thấu suốt được tứ thánh đế như ngài. Thì có hai tuệ ở đây, đó là Pativedāñāna và Desanāñāna, là trong ân đức Buddha. So, keeping in these meanings in your mind, you can reflect Buddha, Buddha, Buddha. You can recite Buddha, Buddha, Buddha. If so,
your reflection is the best. Your recitation is the best. Và chúng ta phải giữ được hiểu ân đức, hai ân đức này, hai ân đức Phật này ở trong tâm, hiểu được ý nghĩa này, hai ý nghĩa này ở trong tâm, và trong tâm khi chúng ta niệm ân đức Phật là Buddho, Buddho, Buddho làm đối tượng thì đó là một cái điều tốt nhất. Và khi mình niệm Buddho, Buddho, Buddho và đồng thời biết được ý nghĩa của hai cái ý nghĩa này của từ Buddho. Also, you can also recite Itipi So Bhagava Buddha. Itipi, because of the reason we have said, So Bhagava, that the Buddha is Buddha, named Buddha. Và chúng ta cũng có thể tụng như là Itipi So Bhagava Buddha, Itipi So Bhagava Buddha. Tại vì sao, như cái lý do như thầy như ngài Sayadaw vừa nói là Itipi với cái ân đức này và So Bhagava Đức Thế Tôn ấy là Phật Buddha, thì như vậy chúng ta có thể tụng Itipi So Bhagava Buddha. Okay, we should stop. We will go to interview. Yes. Sadhu. Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you, Sayadaw. Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sankhaya. Now it is time for questions and answers. Please send your questions to our chat box, Google Doc, and we will send the questions to Sayadaw. If the time is still available, we will invite you to raise your hands to ask Sayadaw directly. Và bây giờ đã đến phần hỏi đáp. Ban tổ chức xin quý vị gửi câu hỏi về chat box, Google Doc và ban tổ chức sẽ chuyển đến ngài Sayadaw. Nếu thời gian cho phép, ban tổ chức sẽ mời đại chúng đặt câu hỏi trực tiếp với ngài. Dạ, sadhu, sadhu, sadhu. Vande, so we have many questions now, many interview now. From I'm reading Vietnamese first, Vande. Yeah. Từ cô tu nữ, cô Diệu Bảo. Kính thưa ngài, khi con hành thiền khoảng 1 tháng nay, con hay gặp hiện tượng khi chú tâm vào hơi thở, con thường bị căng ở mặt. Con không sợ mà vẫn theo dõi. Khi xả thiền, hiện tượng đó không còn nữa, thưa ngài. Venerable Sayadaw, about this 1 month, I practice Anapana meditation, and however, when I focus on the breath, and then my face become tension, a lot of tension on my face. But I still focus on the breath. After I stop meditation, emerge from meditation, then all the tension disappear. So Sayadaw, how can I overcome that during the meditation? Possibility is you happen to make a lot of effort, so pushing in too much. And so knowing in the breath, you may not need much effort. Just you should keep your mind here on the upper lip or on the nostril. You think about the breath. So you should do comfortably. You should try to know the breath comfortably. If so, you may not have tension. You should not push too much. Yes. Ngài Sayadaw nói rằng có thể là một trong cái lý do mà cô bị căng ở mặt ở đây đó là tinh tấn quá mức. Khi mà tinh tấn quá mức thì sẽ xảy ra cái trường hợp là bị căng cứng ở mặt. Và bây giờ Ngài Sayadaw nói là cô chỉ đơn giản biết hơi thở một cách dễ chịu, một cách nhẹ nhàng, một cách bình thường thôi. Không cần, khi biết hơi thở thì không cần nhiều sức đâu. Chỉ biết hơi thở ngay bên dưới, bên trên môi trên và bên dưới cái lỗ mũi, ở cái chóp mũi đó, ở khoảng đó, và biết hơi thở thôi. Biết hơi thở thì không cần nhiều sức, không cần nhiều sự tinh tấn. Và nếu mà cô biết hơi thở một cách mà thoải mái, một cách như vậy thì nó tất cả những cái căng cứng hay là tất cả những cái sự căng ở mặt, mọi thứ nó sẽ biến mất. Nên là đó là Ngài Sayadaw khuyên cô như vậy. So Yes. you may need to know how you know
how we know the breath. So when we breathe in or breathe out, the air is touching our skin. Because of touching, we have chance to know the air, the breath. So it is a tangible object. We don't need to use our eyes. So we can feel with this skin. But you should not pay attention to the skin. You should pay attention to the breath. You should think about the breath. Và làm thế nào để mà có mình biết hơi thở được? Khi là biết hơi thở, khi mà hơi thở vô, khi mà hơi thở ra thì nó sẽ xúc chạm, hơi thở đó sẽ xúc chạm vào da, và dựa trên cái sự xúc chạm này thì mình biết được hơi thở là đang đi vô, đang đi ra, nhưng mà không nghĩa là không có hướng tâm đến cái sự xúc chạm hay là cái da, mà chỉ hướng tâm tới hơi thở thôi. Thì dựa trên cảm nhận mà sự xúc chạm như vậy thì mình biết được hơi thở. Và nhưng mà với lại biết hơi thở là biết bằng tâm, chứ không phải dùng mắt mình để nhìn nó, mà biết nó đi ra, đi vô, biết hơi thở thôi, nhưng mà chú tâm trên hơi thở chứ không chú tâm lên cái sự xúc chạm. Another thing is, for example, before meditating, if you are walking here and there, if your mind is not peaceful, so when you are sitting, you should approach the breath slowly. Slowly. You should not control suddenly. It is may not be possible. So should approach slowly. Slowly, the mind may calm. Maybe able to approach. Maybe able to focus the breath. If you control suddenly, so before meditating, you are walking here and there. The mind is paying attention here and there. So no concentration. So suddenly controlling may cause those tension. Và trong cái lúc mà sinh hoạt hàng ngày thì chúng ta làm việc này, làm việc kia. Nhưng mà chính vì thế khi mà ngồi xuống thì nó có nhiều cái tâm nó chưa thể bắt hơi thở một cách ngay lập tức được. Nếu mà mình kiểm soát, mình cố gắng là để muốn nắm bắt được hơi thở một cách nhanh chóng, thì do cái sự kiểm soát này cũng có thể dẫn tới cái sự căng thẳng, căng cứng. Thì như vậy khi mà chúng ta hàng ngày, trong những cái sinh hoạt hàng ngày, khi mà ngồi xuống hành thiền thì đầu tiên chúng ta phải tiếp cận với hơi thở một cách từ từ thôi, một cách nhẹ nhàng thôi, đừng có vội vàng. Khi mà tiếp cận một cách vội vàng, muốn kiểm soát nó thì nó có thể dẫn tới cái sự căng cứng. Yes, another question. Yeah. Thưa Sayadaw, cho con hỏi, trong thiền niệm hơi thở có cách đếm hơi thở để làm tăng sự tập trung trên hơi thở. Vậy đối với niệm ân Đức Phật thì có cách nào để tăng trưởng sự tập trung này không ạ? Venerable Sayadaw, when we practice Anapana, if we have a lot of wandering thought, we can do the counting. But how can we do the counting to make the concentration become better? But when we do Buddhānussati, so any way that we can to increase our concentration on practice Buddhānussati. So first of all, I will explain the way of counting. So when you count the breath, you should count by knowing the breath, not just counting. So it should not be under 5. Tất cả chúng ta xin thông cảm với Ngài Sayadaw, bên Ngài do lại mất điện rồi, nên chúng ta hãy chờ một lát để Ngài sẽ trở lại. Chúng ta thấy đây cũng là cái tình trạng chung ở bên Miến Điện là như vậy. Miến Điện lúc có điện và lúc thì mất điện.
Xin tất cả hội chúng ta hoan hỉ chờ ngài Sayadaw để ngài vô trở lại. Và ban tổ chức copy những câu hỏi trong chat box và đẩy lên trên Google Docs. Hello. Vanami Bande, yes. Okay. Yeah. Cannot see my face. Chúng ta không nhìn thấy ngài Sayadaw. Thì yes, no electricity Bande. No Yeah. electricity. Blackout nào. I see. Bên chùa chỗ ngài Sayadaw đang mất điện nên là chúng ta sẽ không thấy mặt của ngài Sayadaw, không thấy rõ mặt ngài Sayadaw. Yes. I explained to all the audience that this is common in Myanmar. Yeah. Yes, Bande. So Bande, now Bande, I explain about the counting. Yeah. How to count. Yeah, should not be numbers under 5. It is too narrow. The mind may struggle. Should not be numbers more than 10. You may interest in numbers. So it should be between 5 to 10. So within those numbers you count. Your mind should not lose the object. Even in that period, which is short, if you lose your object, you may not have confidence to improve. So you should try not to lose within the numbers you count. Okay. Và bây giờ ngài Sayadaw sẽ giảng một chút cho chúng ta biết về cách đếm hơi thở như thế nào. Khi mà hơi thở vô, thở ra, chúng ta đếm, và cái số mà trong khi đếm đó chúng ta vẫn phải biết hơi thở, chứ không phải là chỉ biết con số không. Và đếm thì không đếm quá dưới 5 con số quá nhỏ và nó quá ngắn. Và nếu mà không đếm quá con số 10, tại vì khi mà đếm quá 10 ấy, thì cái tâm nó chú trọng lên con số nhiều hơn là hơi thở. Trong cái khoảng thời gian mà khi mà đếm, bất kỳ chúng ta chọn bất kỳ con số nào trong khoảng từ 5 tới 10, không nhỏ hơn 5, không lớn hơn quá 10. Và trong cái khoảng thời gian đó, chúng ta cũng phải cố gắng để biết được hơi thở. Tại vì nếu mà chúng ta không biết được hơi thở rõ ràng thì chúng ta sẽ mất đi cái sự tự tin. Nên là chúng ta phải trong cái khoảng con số đó chúng ta cố gắng để biết được hơi thở. So to increase mindfulness, bhikkhus in the past, how they practice. So when they go Painapada, so they mark from here to that tree and will go with meditation. If they forget on the way, so went back, walk again. So if you do for your lunch and breakfast in this way, I think your mindfulness will increase soon. Làm thế nào để tăng trưởng chánh niệm sati? Là các vị thực hành, các vị hành giả thời xưa là các ngài thực hành như thế nào? Đó là khi đi khất thực, đi bát khất thực, thì trong cái lúc mà đi như vậy á, thì các ngài nguyện rằng từ cái đoạn này đến đoạn kia các ngài sẽ giữ chánh niệm trên đối tượng thiền một cách trọn vẹn. Nếu mà quên thì các ngài sẽ quay trở lại tại cái chỗ mà quên đó, là quay lại chỗ đó và bắt đầu đi trở lại. Và như vậy nếu mà chúng ta Sayadaw nghĩ rằng nếu mà chúng ta mà cũng đi ăn buổi sáng, đi ăn buổi trưa mà làm thực hành như vậy á, khi mà quên ở đoạn nào quay lại đoạn đó và đi lại, cứ quên ở đoạn nào quay lại đoạn đó và đi lại ấy, thì Sayadaw nghĩ rằng ấy, tất cả chúng ta sẽ tiến bộ nhanh trong cái việc phát triển về chánh niệm và phát triển định. Let's say supportive meditation, you can use Buddhānussati, Metta, or Maranasati, or Asubha. So occasionally you can use. When your mind is okay, you come back. You should come back, do the Anapana.
Và để làm cái đề mục thiền hỗ trợ cho việc hành thiền Anapanasati, thiền niệm hơi thở, thì lúc đó hành giả có thể dùng một trong những đối tượng thiền hỗ trợ, đó là Buddhānussati, niệm ân Đức Phật, hay là Marananussati là niệm sự chết, hay là Asubha là quán bất tịnh. Thì sau khi mà dùng cái đối tượng đó trong một thời gian ngắn và bắt đầu quay trở lại hơi thở, thì nó sẽ là đối tượng mà hỗ trợ cho cái việc hành thiền hơi thở tốt hơn. Yes, Pandey. And câu hỏi, the power come back Pandey. Có điện trở lại rồi, chúng ta thấy ngày sau đó sáng. Chúng ta thấy không, điện là có chớp và tắt. Từ hành giả An: con kính đảnh lễ ngài Sayadaw. Con có những câu hỏi như sau ạ. Khi con đọc Pali mà chữ cuối cùng là M chấm dưới, đọc là Buddham Saranam Gacchami, đọc là âm. Còn sau có một số người đọc là ăn, cũng được, hay thưa ngài Sayadaw. Sayadaw, this question regarding the Pali pronunciation. When I chant Buddham, the M and dot, so Buddham or Buddhang, somebody say Buddham, some say Buddhang, some say Buddham. So which way is correct? In Myanmar, we may have two ways. So M under dot is we call Negahida. Negahida is by pressing like a tongue or mouth, you should recite. Also have a saying, Avivadena Mukina, without opening mouth, should recite. So based on that, if we want to recite correctly, especially when we are doing some kind of procedure of bhikkhus, we recite it correctly. We may recite Buddham, like that. But in the normal time, we recite easily Buddham, something like that. So, but when I recite for the foreigners, I should not have two ways. So I may recite it correctly or the way I like. So because of this, we recite Buddham, Saranam, like that, by closing the mouth. But even in Myanmar, we have different ideas. One thing is because of different idea. Another thing is easily reciting. So according to my idea, if we want to recite correctly, we may recite Buddham, Saranam, Gacchami, like that. Okay. Và theo truyền thống của Miến Điện ấy, thì khi mà nói về ngữ pháp hay là phát âm Pali, thì cái từ M và chấm dưới thì có thể cách phát âm đó là phát âm mà kết hợp cả lưỡi và âm họng, âm lưỡi và âm họng. Thì âm lưỡi và âm họng như vậy, và có thể cách nữa đó là khi mà âm môi, âm ngậm môi, có nghĩa là có thể đọc là Buddham hoặc là Buddhang. Lúc bình thường ấy, nếu mà tất cả những cái tăng sự mà để làm cho các vị tỳ kheo trong tất cả những cái buổi lễ tăng sự cần cái độ chính xác cao, thì thường các ngài Sayadaw ở bên Miến Điện sẽ tụng là ngậm từ âm ở trong dưới là Buddham, thì là ngậm miệng như vậy. Thì còn đối với khi mà làm những tăng sự cho những cái người nước ngoài thì ngài Sayadaw có nói rằng á, ngài sẽ tụng không phải tụng theo hai cách nữa, mà tụng theo cái cách mà nó được cho coi là chính xác hơn, thì để cho người nước ngoài họ khỏi cái lăn tăn cái vấn đề gì. Và đối với ý kiến riêng ý của ngài Sayadaw, thì theo ngài Sayadaw thì ngài nghĩ rằng khi mà tụng cái M chấm dưới á, thì đọc ngậm miệng, thì ngậm miệng Buddham âm đó thì sẽ là chính xác hơn. Mà ngài cũng thích cái cách tụng đó
hơn. Ban tổ chức cấp câu hỏi ngày xưa đó. Yes. Okay. Yes, Vande. Yeah. So go to So the next. another karma rule. Yeah, Vande. Yes. About Yes. if there is a double consonants behind, like Buddhism is oh. Yes. Okay. So okay, not that rule about that. Okay, Buddhism. Yes. Yes. Okay, no need to say that. You will go to next question. Yes, Vande. Yes. Thì ngày sau đó sẽ không đi sâu vào vấn đề mà ngữ pháp Pali ở đây, và chúng ta sẽ đến một câu hỏi tiếp theo. Vừa nãy thì ngài có nói về hai cái luật của hai phụ âm, nhưng mà vấn đề này bây giờ chúng ta sẽ hỏi về câu hỏi về thiền. Lớp này là lớp chúng ta sẽ được hỏi ngài Sayadaw về tất cả những cái vấn đề về thiền. Con hành thiền niệm hơi thở, tiếp theo câu hỏi của hành giả An. Con hành thiền niệm hơi thở thì con theo dõi liên tục đề mục, con thấy an vui với hơi thở vi tế và cũng thấy ánh sáng. Nhưng đến một thời điểm thường gần cuối thời thiền thì con chợt phóng tâm và nhận ra rằng thân của con bị nghiêng và hướng về phía trước rất nhiều. Khi đó con vẫn quay lại hơi thở và từ từ kéo người trở lại phía sau. Và khi này con thấy trên thân có rất nhiều cảm thọ, nhất là cảm thọ tê ở đầu gối. Ngài cho con hỏi có phải là do con bám và hơi thở đi ra nhiều quá nên thân của con bị hướng về phía trước phải không ạ? Xin ngài Sayadaw giải thích cho con để con vượt qua vấn đề này. Xin cảm ơn, xin tri ân ngài Sayadaw. Sayadaw, when I practice Anapana, I can focus on the breath very well. And then I also focus on the subtle breath. And also the light appear. And at one time, almost at the end of the sitting, and then I realized that I have some minor wandering thought. And also I realized that my body was bending forward a lot. So because of I focused too much effort on the out breath. Because of that reason, my body be bending forward. Is that true, Sayadaw? Is that true that because of I focus on the out breath more, so my body was bending forward? Or so how can I overcome this problem? Yes. So yes, you need to have enough in breath, but the body is it is mind-made. Just you rise up, it will not be difficult. So other than maybe body conditions, some people normally very possible to bend in front. For some people straight. So another thing is how strong you are. If your muscle is strong, you can stay long time with the straight position. So because of long sitting, when you are weak, so body may want to bend forward. So these are some reasons. But from time to time, you may need to rise up your body. So it is not difficult. As long as you have a concentration, also not much problem. When your concentration is stronger, so at that time the body will be straight. Và ngài Sayadaw nói rằng khi
mà đúng là như vậy, chúng ta phải có những hơi thở vào phải đổ, như là hơi thở in breath phải đổ, hoặc là có những cái lý do mà trong khi mà hành thiền mà hay người chúng ta hay hướng về phía trước, hay là bị cong về phía trước, ngã về phía trước, nghiêng về phía trước như vậy, thì có nhiều lý do. Có thể là một trong những lý do về sức khỏe, hoặc là lý do về cái cơ của chúng ta yếu, và chúng ta ngồi lâu thì đến cuối thời thiền lúc mà mệt thì nó có cái xu hướng, hay là một xu hướng nghiêng về phía trước, hay là một số hành giả vậy họ ngồi thiền họ có cái xu hướng nghiêng về phía trước. Nhưng mà khi mà nâng người lên á, thẳng lưng lên á, thì tất cả cái yếu tố này là yếu tố do tâm tạo, sắc ra tâm sinh. Yếu tố này mình chỉ hướng tâm, mình chỉ tác ý là thẳng lưng lại là mình có thể kéo thẳng lưng lại được. Thì hết lần này qua lần khác thì chúng ta ngồi, chúng ta biết và chúng ta có phải kéo thẳng. Khi mà thấy lưng mà như vậy thì chúng ta biết và chúng ta làm thẳng lưng trở lại. Và có những yếu tố có thể là do sức khỏe này, hay do ngồi lâu này, do cái cơ của chúng ta yếu này, hay là sức khỏe không được tốt, và ngồi như vậy thì từ từ thân nó sẽ ngả phía trước. Nhưng cái quan trọng ở đây ấy là cái vấn đề định của chúng ta như thế nào thôi. Nhưng mà Ngài Sayadaw khuyên chúng ta rằng nên giữ cho lưng thẳng. Thì giữ lưng thẳng không có khó, chỉ cần hướng tâm và biết nó rồi thì hướng tâm thẳng trở lại thì nó tự động lưng mình sẽ kéo trở lại thôi. Nên cái này điều này không có khó. Yes, yes Sayadaw. Câu hỏi từ hành giả Đức Vũ. Con kính thưa Ngài Sayadaw, thưa Ngài cho con hỏi khi con thiền niệm ơn Đức Phật. Có lẽ bên Ngài Sayadaw lại vừa bị mất điện tiếp. Yes. Ban đầu trước bật cấp co-host Ngài Sayadaw. Yes, Pandey. Yeah. Venerable Sayadaw, when I do Buddhānussati, I can sit almost, I can focus on Buddhānussati almost 2 hours, and I feel that my body and my mind become very light and very relaxed. But when I practice Anapanasati, I feel that my breath become very heavy and the body become very heavy, and also sometimes I feel like suffocating, difficult to breathe in and out. So Sayadaw, so can Sayadaw teach me how to practice meditation better? Okay, so first of all, you should practice Buddhānussati. When your concentration is good with the Buddhānussati, you may shift on Anapana. So normally it will be easier for you. Ngài Sayadaw có khuyên rằng khi mà quý vị mà hành thiền Buddhānussati đến một cái lúc mà khi mà có định tâm tương đối tốt rồi thì bắt đầu sẽ chuyển sang đề mục hơi thở, làm đề mục chính, và như vậy nó sẽ tốt hơn và dễ dàng hơn. Đó là chuyển khi mà hành Buddhānussati niệm ơn Đức Phật mà tương đối tốt, như là có định một chút, định rồi, định ổn tí, bắt đầu với chuyển sang đề mục là Anapanasati. Yes, so, yes. When you change Anapanasati, you may aim to do long breath, or just a desire to do long breath. So long breath means a slow breath. So because of slowly doing, so you will have enough breathing. Your mindfulness may be able to follow. After that, you will do short breath when the time is come, when you want to do. So whenever you have difficulties, you should go back to Buddhānussati, get a concentration again. After that, come back again to the Anapana. Và sau khi mà hành Buddhānussati rồi khi mà chuyển sang hành thiền Anapanasati, hành thiền niệm hơi thở, thì khi đó đầu tiên là hành giả phải có tác ý là mong muốn biết hơi thở dài. Hơi thở dài ở đây là gì? Nghĩa là cái thời gian hơi thở lâu hơn. Và từ từ như vậy, khi mà thở dài như vậy, hơi thở dài, biết hơi thở dài như vậy thì cái tâm, cái chánh niệm mới theo kịp được, và cái chánh niệm và cái tâm sẽ theo được cái hơi thở.
Và sau khi mà biết hơi thở dài rồi thì bắt đầu chuyển sang biết hơi thở ngắn. Và lúc đó thì tâm nó sẽ bắt được và theo kịp, thì từ từ như vậy nó sẽ có sự tiến bộ tốt hơn. Yes, hành giả từ hành giả Nguyên, hành giả Nguyên Sayadaw cho con hỏi, khi mình niệm ân Đức Phật thì khi niệm trở nên quen và trở thành niệm trong vô thức, miệng vẫn niệm nhưng tâm lại lang thang đi nơi khác, nếu niệm vô thức như vậy có tác hại gì không ạ? Sayadaw cho con hỏi, khi niệm ân Đức Phật thì mình chỉ niệm Itipiso riêng như có thể được không, hay là phải kèm theo một hồng ân Đức Phật? Một tâm trí nào? Đó là câu hỏi đầu tiên. Sau đó, when I practice Buddhānussati and then I do the chanting, become very familiar. So after that, I only chanting by mouth, by verbal chanting. But in my mind, I just forget the quality. So is that do any harm if I only chanting by verbal, by speech only, but without and my mind don't focus on any quality because of the habit? Yes and no. So just your mind briefly knowing as a Buddha. So may not be so bad. So it is a good deed. Only it is reciting by mouth, action of speech, not mentally doing. So in meditation, in a deeper stage, only doing it by mind, not by mouth. So the way you do can get a kusala. It is a good, so can have some benefits, like maybe no human beings are listening, their words are listening, so they may like it. So you also at least you are knowing as a Buddha, briefly knowing, generally knowing, so quite okay, you will have some benefits. But by reciting, normally cannot have a deep concentration. Yes. Và Ngài Sayadaw nói rằng khi mà quý vị tụng bằng miệng nhưng mà tâm thì không có hay biết, và tâm thì tụng bằng miệng thôi, còn tâm thì lại không có, giống như là không có chú tâm nhiều trên cái hồng ân Đức Phật, thì cái điều này không có hại. Là đương nhiên điều này là điều tốt, có nghĩa là trong tâm quý vị có nghĩa là có chung hay là khái quát là cũng có hình ảnh của Đức Phật ở trong tâm. Điều này là chắc chắn là sẽ có được kusala, đó là thiện pháp, không có hại, mà có thiện pháp ở đây thì đương nhiên rồi, khi mà tụng như vậy thì cũng có thể là những cái phi nhân hay là chư thiên họ nghe được và họ hoan hỉ với quý vị nữa, đồng thời quý vị cũng có phước. Nhưng mà đối với khi mà hành thiền mà tới đến giai đoạn cao rồi thì cái đối tượng thiền ở đây không phải là đối tượng tụng bằng miệng hay là bất kỳ bằng miệng ở đây, đó là cái đối tượng bằng hành động bằng thân hay là bằng miệng, thì đó là những hành động bên ngoài. Còn tất cả những cái đề mục thiền mà khi mà đến cái mức độ sâu rồi, tất cả đều là cái đối tượng phải là đối tượng của tâm. Nên là nếu mà muốn có định sâu mà chỉ tụng bằng miệng không thì sẽ không có định sâu được, mà phải chú trọng lên ân đức ở trong tâm. Yes, and Sayadaw, when I do Buddhānussati, I only chant Itipiso only, or I need to chant Itipiso, Bhagava, and one of the 9 quality. Yeah, you need to just ETP. The meaning is because of this and that reason only. Your sentence not yet finished, so cannot do just ETP. So, but you can do like Arahant, Sammasambuddho, Vijayacharana Sampanno. You may do that. So, or you may do Itipiso Bhagava Arahant, Itipiso Bhagava Sammasambuddho. You can do that.
Ngài Sayadaw nói rằng khi mà quý vị mà tụng ETB thì đây mới chỉ là cái mở đầu thôi, bởi vì lý do này, nhưng mà nó chưa đủ một cái câu, mà khi mà hành niệm ơn Đức Phật thì phải tụng đủ một câu, đó là Itipiso Bhagava the Arahant hay Itipiso Bhagava Sammasambuddho là hay Itipiso Bhagava vân vân, là một trong 9 ân đức như vậy, là phải đi cùng với Itipiso Bhagava Arahant hay Sammasambuddho, thì chứ không chỉ tụng là Itipiso. Yeah. Có sự khác biệt gì khi mình niệm cả 9 hồng ân rồi lặp đi lặp lại nhiều lần cả 9 hồng ân với một hồng ân lặp đi lặp lại không ạ? Con xin kính tri ân Ngài Sayadaw. Venerable Sayadaw, when I do Buddhānussati, so I need to do the 9 quality one after another, or I need only focus on one quality at one time? Based on your desire, which way is good for you, you can do. One quality or all 9 quality, you can do that. Dựa trên cái sự mong muốn hay cái sự mà cái thích của quý vị có thể thấy là hành niệm một ân Đức Phật là tốt cho quý vị, hay là có thể là niệm 9 ân đức cùng một lúc, niệm là vòng 9 ân đức như vậy, thì nó phụ thuộc vào cái mong muốn của mỗi hành giả khác nhau. Câu hỏi tiếp theo đến từ hành giả Thu Hương. Bạch Ngài cho con hỏi, khi niệm ơn Đức Phật có nhất thiết... cái câu này thì cũng giống câu hỏi trước. Từ một cô tu nữ: kính thưa Sayadaw, một hành giả tu thiền vị đấy niệm ơn Đức Phật nhiều thời gian hơn thời gian hành thiền. Như vậy có ảnh hưởng đến việc hành thiền không? Có nguyện ước mong được giải thoát niết bàn có được thành tựu nguyện ước hay không? Sayadaw, when some meditator he practice Buddhānussati more than what he's sitting meditation, so is that also become an obstacle for him to attain nibbana, to attain liberation? So is that doing the Buddhānussati become an obstacle for him to attain nibbana and liberation? Yes. So just with the Buddhānussati, you cannot get nibbana. But in the Buddha's qualities, in the meaning of Buddha's qualities, so it will inspire you to get nibbana. So, for example, Arahant is the worthy one. When the Buddha is the worthy one, to be paid respect. So, because of his sila, samadhi, panya, megaphala, like that, is the worthy one. So, by reflecting in those qualities, so you may wish to get those megaphala. So that mind will encourage you to practice. So will not be opposite, but it may bring you to continue to practice more than Buddhānussati, like a Vipassanā, like that. Because of reflecting Buddha's quality, you may have a faith more in the Buddha, Dhamma, and Sangha. So you will listen in Dhamma, you will make a question, so you will know further informations. After that, you will practice. In this way, it can support to get a nibbana. May not be obstacle. So there are some teachings. So concentrations are like resting in the battle. So Vipassanā is like fighting. So should not rest all the time.
how to say, into the earth, on resting in place. So from time to time, you come out, fight battle. So the country not to be in the other's hand. So because of this, have this kind of encouragement, not always going into the concentration. From time to time, you should get out and practice Vipassanā. Yes, và đối với hành thiền Buddhānussati, nếu mà chỉ hành thiền Buddhānussati không thì không thể chứng ngộ niết bàn được. Nhưng mà hành thiền Buddhānussati niệm ơn Đức Phật là như thế nào? Nghĩa rằng niệm ơn Đức Phật ở đây sẽ làm cho chúng ta tăng trưởng niềm tin, tăng trưởng đức tin. Khi mà niệm ơn Buddhānussati, ví dụ như là niệm ơn Đức là A-ra-hăng là bậc ứng cúng, Đức Phật là bậc ứng cúng, là bậc giải thoát, Đức Ngài là bậc xứng đáng được bố thí, bậc xứng đáng ứng cúng, bậc xứng đáng được chúng ta cúng để chúng ta cúng dường, thì hay là Ngài là bậc về có giới, về hoàn thiện về giới, về định, về tuệ, hay là tất cả những ân Đức Phật như vậy. Khi mà chúng ta niệm ân Đức Phật như vậy thì nó giúp cho chúng ta tăng trưởng cái niềm tin vào Buddha, vào Dhamma hay vào Sangha, vào Phật, vào Pháp, vào Đức Tăng. Chúng ta tăng trưởng niềm tin như vậy, khi với lại chúng ta có được nhiều kiến thức nữa và chúng ta xách tấn chúng ta trên con đường thực hành, để không chỉ là niệm ơn Đức Phật nữa mà chúng ta còn thực hành hơn nữa. Niệm ơn Đức Phật ở đây giúp chúng ta có định, nhưng mà chúng ta phải để thực hành hơn vậy nữa, đó là gì? Đó là thực hành Vipassanā. Như thực hành Vipassanā thì chúng ta sẽ chứng được đạo và quả và niết bàn. Và cũng có những câu nói đó là ví dụ như là khi mà về định ấy, nói về định thì giống như là cái nơi nghỉ ngơi ở trong cái cuộc chiến ở cái doanh trại, thì định là doanh trại nơi mà các chiến sĩ về quay lại để nghỉ ngơi. Còn khi mà vì hành thiền Vipassanā giống như là ra chiến trường vậy. Khi mà ra chiến trường ấy, thì khi mà mệt mỏi thì quay trở lại doanh trại để nghỉ ngơi định, nhưng mà chúng ta không thể nghỉ quá nhiều được. Nếu nghỉ quá nhiều thì sao? Thì đương nhiên là quốc độ hay là quốc gia sẽ thuộc về tay kẻ thù rồi. Thì đó, định là cái nơi mà nghỉ ngơi nhưng không được nghỉ quá nhiều. Thì khi mà có định rồi thì chúng ta hãy phải ra chiến trường, chiến đấu với kẻ thù. Vì khi đó là hành thiền Vipassanā, là chiến đấu lại với là những cái phiền não. Thì chúng ta phải quân bình hai cái này để bảo vệ một cái quốc độ, quốc gia. Thì chúng ta phải chiến đấu để sao? Để khỏi quốc độ, đất nước của chúng ta khỏi rơi vào tay kẻ thù. Còn nếu mà chúng ta nghỉ ngơi nhiều quá thì sẽ như vậy. Nên là định, khi mà chiến đấu ở chiến trường rồi thì cái doanh trại đó là, hay là định là cái nơi mà cái người chiến sĩ về để nghỉ ngơi. Yes, Monday. Yes, we have the next question của hành giả Đỗ Thị Tùng. Kính bạch Ngài, khi hành thiền niệm ơn Đức Phật thì con có hình dung nên hình ảnh Đức Phật trước mặt không ạ? Con kính chiên Ngài Sayadaw. Venerable Sayadaw, when I practice Buddhānussati, do I need to imagine the Buddha image in front of me when I do Buddhānussati? Yes, we have some suggestions to do so. Also, you can directly reflect Buddha's qualities. If you have read Buddha's story, so some images may appear in your mind. So you can also take those things. So important things, Buddha's quality, you need to reflect. You should keep in your mind. Và trong một số thì khi mà chúng ta hành thiền niệm ơn Đức Phật thì chúng ta cũng có thể hình dung cho hình ảnh của Đức Phật, nhưng mà cái điểm chính ở đấy đó là hồng ân của Đức Phật, đó mới là điều quan trọng hơn. Thì khi mà hành thiền niệm ơn Đức Phật thì luôn luôn là chúng ta phải ghi nhớ ân Đức Phật, và chúng ta cũng có thể là biết hình dung hình ảnh của Đức Phật, cái hình ảnh mà chúng ta thích. Nhưng mà
nhưng mà điều quan trọng hơn nữa, điều quan trọng nhất ở đây đó là giữ ân đức Phật ở trong tâm. Đó là cái điều quan trọng. Yes, Monday. Và một câu hỏi tiếp theo, chúng ta đã 7 giờ 38 phút. Còn bao nhiêu phút nữa từ ban tổ chức? Bạch Ngài, câu hỏi từ hành giả không có tên. Bạch Ngài, hôm nay con hành thiền, khi đang niệm ân đức Phật thì con cảm nhận thấy cơ thể rất là nặng nề, như có gì đè lên người. Con vẫn tiếp tục niệm nhưng rất mệt. Khoảng 30 phút con chuyển sang niệm hơi thở, con cứ chuyên chú trên hơi thở thì sau đó hiện tượng này không còn. Con hỏi con thực hành như vậy là đúng hay không? Con xin chiên Ngài Sayadaw. Venerable Sayadaw, today I practice Buddhānussati for about 30 minutes. And I feel that my body become very, very heavy, and like something press on my body. And I continue to practice, but I feel very tired when I practice Buddhānussati. After that, I switch into Anapanasati, and then that problem disappear. So is that my practice is wrong? My Buddhānussati is wrong, so that thing happened. So if Anapana is okay, so you can practice Anapana. So when you practice Buddhānussati, you should not think about your body. You should think about the Buddha images. You should think Buddha's qualities. You should ignore your body. If so, you may not have a heaviness of the body. Yes. Khi mà quý vị hành thiền hơi thở tốt thì cứ tiếp tục hành thiền niệm hơi thở. Nhưng mà khi mà hành thiền niệm ân đức Phật thì không nên chú tâm hướng tâm tới cái thân của mình, mà chú tâm tới hình ảnh của Đức Phật và ân đức Phật. Đó mới là điều quan trọng. Khi mà chú tâm tới thân của mình nhiều thì lúc đó những cái hiện tượng về nặng rồi tất cả những cái hiện tượng đó nó sẽ xảy ra. Nên là chúng ta khi hành niệm ân đức Phật thì không bỏ qua cái thân của mình, không có như là làm ngơ cái thân đi. Đừng có chú tâm, đừng có chú trọng đến cái thân của mình, mà chú tâm đến ân đức Phật, hình ảnh Đức Phật. Yes, Bante. So time is up. So we will the question we will leave for the next Friday, Bante. So may Bante listen for the sharing of merit, Bante. Yeah. Tất cả chúng ta đọc theo Ngài Sayadaw, Ngài sẽ hướng dẫn chúng ta hồi hướng và chia phước. Chúng ta đọc theo Ngài Sayadaw. Yes. Tất cả chúng ta đọc theo Ngài Sayadaw. Etawata cha ammehi. Etawata cha ammehi. Sambadam bonya sambadam. Sambadam bonya sambadam. Sabbe dewa numodandu. Sabbe dewa numodandu. Sabba sambati saidhiya. Sabba sambati siddhiya. Idame nyadina hodu. Idame nyadinang hondu. Sukhita hondu nyadayo. Sukhita hondu nyadayo. Idame bonyam. Idame punyang. Nibbanasa. Nibbanasa. Pachayo. Pachayo. Hondu. Mama punya bhagam. Mama punya bhagang. Sabba sadanam. Sabba satanang. Pajemi. Pachemi. Sabbe. Te sabbe. Samam. Me samang. Punya bhagam. Punya bhagam. Labandu. Labandu. Sadhu. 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 Nam mô Buddhāya, Nam mô Dhammāya,
Namo Sankhaya. Thank you, Sayadaw, for the wonderful Dhamma talk. And thank you, Phante Pavarathamika, for the wonderful translation today. We would like to share on all merits that we have accumulated by keeping Sila, learning Dhamma, and practicing Dhamma to Pa-Auk Sayadawgyi. May Sayadaw be strong, healthy, and long life. We also thank everyone for your time and participation. See you on the next Dhamma class. May all be well and happy. May the light of Dhamma always shine upon us. Chúng con xin kính tri ân Ngài Sayadaw đã thuyết một thời Pháp tuyệt vời và kính tri ân Phante Pháp Thắng đã thông dịch cho chúng con. Chúng con xin kính dâng đến Ngài Pa-Auk Sayadawgyi những quả phước mà chúng con đã trong sạch làm đây bằng cách giữ giới, học Pháp và hành Pháp. Chúng con kính mong Ngài Pa-Auk Sayadawgyi, Pháp thể khinh an, thân tâm an lạc, mãi là bóng mát cho chúng con nương nhờ. Xin cảm ơn quý vị đã tham gia buổi thính Pháp ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại tất cả quý vị trong buổi học Pháp lần sau. Thay mặt ban tổ chức, chúng con kính chúc toàn thể đại chúng được hạnh phúc và an lành. Nguyện mong tất cả chúng ta luôn luôn được sống trong hào quang của chánh Pháp. Sadhu, sadhu, sadhu. Chúng ta có thể bật mic và bật video. Yes. Sadhu, sadhu. Thank you. Thank you, Phante. Thank you, Sayadaw. Thank you, Sayadaw. Thank you. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Thiền sư, thiền sư. Sadhu, sadhu. Thank you, Bhante. Thank you, Bhante. Thank you. Thiền sư. Chưa? Đi ăn rồi.